mình nghĩ là cái việc nhuộm tóc tại nhà cực kỳ quen thuộc đối với du học sinh, cho nên là hôm nay mình sẽ tự nhuộm tóc đèn rất rồi. Đầu tiên thì mình sẽ dùng cái nâng tông này. Đây là không phải là bleach, không phải là thuốc tẩy nha, mà nó chỉ là lightener. Nó sẽ làm cho màu tóc mình sáng lên một chút, thì sau đó mình áp lên mấy màu khác thì nó mới lên được. Đây nè, có cái bảng màu tóc. Nếu mà tóc mình là dark brown, nó ra màu này, hy vọng là vậy. Nhưng mà theo các bạn thấy thì nó vẫn có một ít tông đỏ ở trong tóc của mình, nên là không chắc là nó sẽ ra đúng cái màu blonde đó, mà nó ra màu cam thì chưa gội đầu nha. Kiểu như là để tóc chưa gội, để khô, với lại mặc một cái đồ này nó tối, đồ cũ. Đây là những gì có trong hộp hả? Đầu tiên mình sẽ nhìn lọ này trước, có cái nắp nè. Theo là sử dụng cái bột này, cái bột này nó ghi là khá là độc. Cái bột sorry, cái bột này khá là độc, cho nên là phải tap cho cái bột này nó đi xuống dưới đáy thì mới cắt, không thôi nữa nó bay ra hít thì sẽ không có lợi cho sức khỏe. Cái để chị sẵn rồi nha. Mình sẽ bỏ cục này vào trong đây. Tiếp tới là dùng kem này bỏ vào lọ này vô. Cái này nó dặn là một khi mà mình đã bỏ hết cái lightening cream này xong thì mình phải đóng nắp lại liền. Đóng lại. Thời gian là 25 phút. Sau 25 phút đó thì mình sẽ check coi là nó đã đủ độ sáng chưa. Đây là tóc mình sau 25 phút, cho nên là mình sẽ set thời gian thêm 15 phút nữa. Tổng cộng thời gian lightening là 40 phút. Đây là tóc mình sau 40 phút. Khá là vàng ha, nhưng mà nó nhìn kỹ nó không có được đều. Với lại cái màu nó vẫn còn màu cam chứ không phải là màu blonde. Ok, bây giờ mình sẽ đi rửa tóc này đi và dùng cái này á, dùng cái túi này, túi Color After Treatment. Nó bảo là mình rửa tóc này xong thì mình phết cái này lên tóc mình và để đó trong vòng 2 đến 3 phút. Tóc khi mà nhuộm xong không có bị xơ và khô như là cái tẩy, mà cái này mà giống mà nó nâng tông mình sáng như vậy thì cũng giống tẩy rồi đúng không, nhưng mà nó lại không làm tóc mình bị khô xơ quá nhiều, cảm tóc rất là mượt, không có bị chết. Bây giờ mình sẽ nhuộm tiếp em này. Màu này nó tên là Dark Rose Gold, nhưng mà mình nghĩ nó sẽ không lên đúng như mình muốn đâu. Nhuộm tiếp tóc này thì cái quá trình cũng y chang như là cái màu nhuộm blonde đó thôi.
Lọ thứ nhất đến số 1. Lọ thứ nhất số 10. Lọ thứ 2. Và cuối cùng là dầu xả, là bước cuối cùng. Mình sẽ bỏ cái này, cái này lắc lên, apply lên tóc. Sau đó cái này thì người ta kêu để 30 phút. Mình sẽ để 30 phút, sau đó rửa đi, apply cái dầu xả này là xong. Giờ mình đang set thời gian là 30 phút. Cái thuốc nhuộm này thì thấy nó có mùi thơm. Có mùi giống mùi nho, thơm mùi nho, nó không có mùi hắc, giống như là cái nhuộm vàng ban nãy. Mọi người, đây là màu tóc của mình dưới ánh nắng. Không biết nữa, nhìn cũng không đến nổi, nhưng mà để nói là màu lên khá đúng với cái description ở trên cái box, cái hình minh họa trên cái hộp. Nó sẽ lên màu này thì đúng là tóc mình sẽ lên màu này thôi. Màu này đứng dưới nắng nè.